Xin chào tất cả anh em. Thì lại quay lại với kênh TTT của mình. Đấy. Thì hôm nay em sẽ hướng dẫn cho mọi người đánh intro và sau đó là solo nốt bài Đất nước trọn niềm vui. Đấy. Thì trước tiên thì xin cảm ơn tất cả mọi người lại đang xem video này và ủng hộ tất cả những cái gì mà sản phẩm của mình hoặc là những video của mình. Đấy. Và những anh em đang khoa học online nhá. Đấy. Thì trong hôm nay thì em sẽ hướng dẫn cho mọi người đánh bài Đất nước trọn niềm vui. Thì cái bài này mọi người sẽ lấy điệu cho em là điệu mạc nhá. Điệu mạc. Đó. Ok. Nhịp 24. Điệu lấy cái điệu của đánh bài ví dụ năm anh em chiếc xe tăng đó. Đấy thì tông thì bài này là tông trưởng. Các bạn nam hát là đô pha trưởng ha. Các bạn nam hát pha trưởng, nữ có thể hát đô gì đó. Ok. Bây giờ em sẽ đánh nha. Đánh mẫu qua intro solo bài này qua cho mọi người. Đấy. Cờ tung bay rộn ràng và mê say, bước chân ta trở về đây Sài Gòn ơi, vững tin đã vang khai hoàn một ngày vui giải phóng. Ta nghe như mang tiếng Bác Hồ dậy từ non sông, tan tan ta đan tan ta đan ta đan ta đan tan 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 ta đan ta đan. Ôi hạnh phúc vô biên, hát nữa đi em những lời đã ta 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 đần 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 mình mọi vui toàn thắng đẹp quá, đời rực sáng những ánh mắt lấp lánh, ta muốn ôm hôn môi tấm đất quê hương, ta muốn gieo ca ta ra
chiến sĩ Tổ quốc kiên cường. Đêm hoa đăng đa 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 đa, đẹp niềm tin mãi thôi. Tổ quốc muôn đời chọn nên ta ra ta ra ta ta Việt Nam. Bài này không có thuộc, em phải in cái tờ giấy ra mà đấy. Bài này ví dụ như là các bạn mà đệm hát thì dụng đơn cũng đơn giản thôi, các bạn chỉ dùng tiếng brass và chúng thủy trinh có thể như thế vậy thôi. Đấy thì hầu như cái điệu mạc này, nhạc chiến này, nhạc đỏ này dùng đánh mạnh hùng hồn phách, nó cảm giác nó nhìn nó dứt khoát ra, mạnh mẽ ra đấy, ra được cái nhạc chiến, nhạc đỏ. Bài này đúng không thuộc lời. Bây giờ em sẽ đánh intro cho mọi người đấy, trước tiên là intro ha. Bây giờ intro của bài này sẽ là thế này. Thế là son la si do do re do si si re si la la si la son. Câu đầu tiên. Son la si do do re do si la si la son. Lại nhá. Son la si do do re do si la si la son. Rồi lại lần nữa. Son la si do re do si la la son. Ok, câu tiếp theo. Son la do re son. Son la do re son. Này, son la do re son. Đó, son la do re son. Son son la do re son. Các bạn có thể treo ngón. Bắt ngón số 2 nào. Son số 2. Son la do re son. Ok. Son la do re son. Tiếp. Fa son la fa mi re. Fa son la fa mi re. Này. Fa son la fa mi re. Fa son la fa mi re. Lại nha. Son la son la. Son la do re son. Son la do re son. Fa son la fa mi re. Rồi lại hai câu nha. Son la si do re do si la son. Son la do re son. Fa son la fa mi re. Rồi tiếp theo. Mi fa son mi re do. Mi fa son mi re do. Lại này. Mi fa son mi re do. Lại câu thứ ba. Mi fa son mi re do. Kêu tiếp theo. Fa sol la fa mi re. Re. Mi fa mi mi fa son mi re do. À đi đâu rồi? Mi fa son mi. Lại nha, lại nha. Lộn lộn nhầm nhầm chỗ nào rồi đó. La si la son. Son la do re son. Fa son la fa mi re. Mi fa son mi re do. Tiếp. Re mi fa re do si. Rồi. Re mi fa re si do si. Re mi fa re do si. Lại nha. Fa son la fa mi re. Mi fa son mi re do. Re fa la mi re do. Được chưa? Đó, ba câu nó đánh kiểu đó. Lại nha. Son do la si do re do si do si la son. Son la do re son. Mi fa son. Fa son la fa mi re. Mi fa son mi re do. Re fa re mi fa re si do si. Đó. Re mi fa re do si. Câu cuối cùng. Son si do re mi son. Son. Son si re do mi son. Này. Cái câu này các bạn phải nhảy
có nghĩa là đánh nha. Đó. Son si do re mi son. Son si do re mi son. Đô về hợp âm đô luôn, ba nốt. Đó, ok, lại này. Son si do re mi son do. Còn các bạn rằng nhớ 1 1 2 3 1 2 3. Đó, 1 1 2 3 1 2 3. Son si do re si. Son si, son si do re mi son do. 1 1 2 3 1 2 3. Ok, lại nha, lại từ đầu nha. Ok, đấy, đơn giản. Bây giờ hợp âm này sẽ là son la si đô. Các bạn vào đô trưởng nha em. Bạn vào đô trưởng. Đô trưởng. Si về son trưởng. Fa la về fa trưởng. Về son trưởng lại này. Đô trưởng. Son trưởng. Fa trưởng. Son trưởng. Đô trưởng lại. Fa mi re là về re thứ. Về la thứ. Đô về la thứ. Son bảy. Đô trưởng. Rồi lại nha. Đô trưởng. Son trưởng. Fa trưởng. Son trưởng. Đô trưởng. Rê thứ. La thứ. Thứ bảy, son bảy. Đô trưởng. Ok. Đó, bây giờ bỏ nhịp này. Đấy, thế là các bạn đã intro và đánh solo kiểu đấy. Thì em sẽ
Trong video tiếp theo thì em sẽ chỉ solo nốt bài này dễ dàng hơn ha. Còn ví dụ đánh điệm hát thì các bạn chỉ dùng nghịch phách. Ta đi trong một cái đoạn ví dụ ta đi trong một ánh sao vàng rực cửa các bạn dập tung bay với cái hợp âm đấy. Rộn ràng và mê say bước chân ta trở về đây Sài Gòn ơi vững tin đã vang khai hoàng một ngày vui giải phóng. Ta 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 ta. Đơn giản thì cũng làm kiểu vậy thôi. Nha, thì nếu mà hôm sau em solo note và em sẽ chỉ cách đệm hát cho luôn. Ok, và xin chúc tất cả mọi người sẽ học thành công intro bài này. Và xin chào và hẹn gặp lại.